Bạn mệt mỏi vì phải đăng nhập hàng trăm tài khoản Hotmail thủ công? Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tự động hóa hoàn toàn quy trình này với GPM Login và công cụ Automation, giúp tiết kiệm thời gian và tối ưu hiệu suất tối đa. Để bắt đầu, mình đã chuẩn bị sẵn các profile trên GPM Login. Mỗi profile là một môi trường sạch, có proxy riêng biệt để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho tài khoản. Tiếp theo, chúng ta chuẩn bị một file Excel chứa các thông tin như email, mật khẩu và mail khôi phục. Một lưu ý nhỏ là bạn đừng quên copy tên profile tương ứng vào Excel để tool nhận diện chính xác nhé. Bây giờ, tại giao diện tool, bạn chỉ cần trỏ đường dẫn đến file Excel vừa tạo, thiết lập một vài thông số cấu hình cơ bản và nhấn Run. Như các bạn có thể thấy trên màn hình, hệ thống sẽ tự động mở từng profile và thực hiện đăng nhập Hotmail một cách cực kỳ mượt mà. Sau khi chạy xong, chúng ta cùng kiểm tra lại file Excel ban đầu. Tại cột E, hệ thống đã tự động ghi nhận trạng thái OK cho các tài khoản đăng nhập thành công. Quy trình này không chỉ nhanh chóng mà còn vô cùng minh bạch. Tự động hóa giúp bạn scale quy trình lên gấp nhiều lần. Hãy thử ngay giải pháp của GPM Software nhé!